Cuộc chiến hai tay cuối cùng khốc liệt như thế nào? Mặc dù mạnh như cổ Việt, mọi người đều nhợt nhạt. Sách nối lại, khi mọi người rơi vào tuyệt vọng. Nụ cười đột phá đấu địa, khởi hành thành công. Nụ cười yên lặng đứng trên bầu trời. Toàn thân không có bất kỳ biến động cãi vã nào, nhưng chỉ có kẻ mạnh thực sự mới có thể cảm nhận được. Trong thân thể của Tiết Thọ, bây giờ nó chứa đựng sức mạnh không thể tưởng tượng được. Sau khi trải qua cú sốc ban đầu, mắt âm trầm nhìn kỹ khói thuốc súng cực kỳ bí ẩn trên người bạn, có mùi của thung lũng lạc đà. Tiêu Viêm mỉm cười nói, mơ ai mắn có được di sản thung lũng mà thôi. Khôn Thiên mặt đất bàng không nhịn được nghị luận, trong lòng có chút tức giận, cái hư vô chết tiệt. Về di sản của Vale, hư vô nuốt lời chắc chắn biết, nhưng lại không nói cho bạn biết. Ánh mắt Trống Viêm ở khu vực này gần như đi bộ trên trái đất tan vỡ. Khi nhìn thấy vị quân nhiều thương vong kia, môi cũng mạnh mẽ. Nhìn này, thiên địa rõ ràng là ôm tâm lý giết chết tình cảm. Huyền cực Tiêu Viêm lòng bàn tay xem, một ánh sáng rực rỡ, chính là rơi vào chỗ đó. Thiên địa trọng thương trên người Trúc Côn, và dưới ánh sáng rực rỡ đó, vết thương dữ tợn trên cơ thể Trúc Côn là chữa lành nhanh chóng. Tiêu Viêm giọng nói mềm mại bên người tiền nhiệm, nghỉ ngơi một chút. Ánh mắt huyền cực chuyển sang hồn thiên địa, thì thầm phương tiện cân bằng để hoàn thành bước cuối cùng của đơn hàng địa phương, tạo ra một vụ giết người như vậy. Khôn Trời cười lạnh một tiếng, nhìn chằm chằm Tiêu Viêm đạo thành vương thất bại, không chú ý đến quá trình. Hôm nay là lúc chúng ta quyết chiến. Nếu bạn thất bại, trong liên minh nhất định sẽ không còn gà chó. Tiêu Viêm thản nhiên nói, người nếu bại tộc, tôi cũng sẽ giết hết. Đối với người da đen, Tiêu Viêm sớm đã là hận chi nhập. Nếu có cơ hội, sẽ không bao giờ làm người đạo đức giả như vậy. Khi giết thì giết. Lăn trời đất hướng lên trời hét lớn nói tốt. Vậy hôm nay để tôi thử xem, là hồn tộc vương của ta, hay là mạng của bạn. Bí ẩn, khí máu quái dị từ trong cơ thể nó uống ra, khoảnh khắc biến thành biển máu vô tận. Biển máu tràn đầy bùn đất, âm thanh lạnh lẽo hạc đạo. Người dân tộc, lùi lại. Nghe tiếng hạc, những người mạnh mẽ của gia tộc cũng vội vàng rút lui. Trận đấu của hai cường quốc đủ để hủy diệt trời đất. Nếu bị dính vào, cho dù là đấu thánh đỉnh cao cường giả, chắc chắn cũng là mưa sương tại chỗ. Và ai cũng biết, chìa khóa thực sự của cuộc chiến này, lờ khói súng và hồn thiên địa hai người. Thất bại của hai người quyết định kết cục cuối cùng của hai bên. Hồn thiên địa đứng trong biển máu vô tận, giờ phút này cũng là có tinh thần cao cả. Tiêu Viêm hôm nay là lúc phong địa phương, bạn phải làm cho địa phương hạnh phúc như vậy. Trong mắt Tiêu Viêm cũng là có chút nóng nảy. Đến cùng, nhìn gần như ngay lập tức là bầu trời trở nên trống rỗng. Mọi người đều thở mạnh. Hai người tuy không động thủ, nhưng khí thế đó, nhưng như núi trăng trên đầu mọi người. Bước chân hung hăng bước ra, toàn bộ bầu trời là di sản vào lúc này, và biển máu khủng khiếp đó cũng điên cuồng dâng trào, trực tiếp là hóa thành mấy vạn trượng khổng lồ huyết mạch, nghiêm khắc lật cuộn lại trước khói thuốc súng. Đồng tử đôi ánh sáng rực rỡ của Tiêu Viêm nhìn chằm chằm cái kia thanh thế kinh hãi huyết mạch huyền cơ, cử động miệng, một tiếng thì thầm là truyền ra cho tôi. Dung nham vô tận dưới mặt đất đang sôi dữ dội. Đột nhiên một làn sóng dung nham khổng lồ xông lên bầu trời, cùng với đầu sóng máu kia hung hăng đập vào nhau. Khoảnh khắc này trời đất run rẩy, mưa máu và dung nham rơi từ trên trời xuống như mưa to, bao gồm toàn bộ Trung Châu. Tấn công bị chặn, sắc mặt của thiên địa cũng trở nên nặng nề hơn một chút. Tiêu Viêm như vậy dễ dàng phát hiện ra đòn tấn công của hắn, điều đó cũng có nghĩa là đối phương là thật sự tiến vào cảnh giới đó, không phải là dựa vào vạn vật khác tạm thời vào hỗn thiên địa. Chân đạp tuyết liên, ngón tay bất ngờ nhìn vào đám mây máu bao phủ Trung Châu. Huyết ma làm tim đến, đám mây máu vô tận lập tức vặn vẹo dữ dội, sau đó là hung hăng tìm kiếm cái kia. Bầu trời cũng là lúc này sụp đổ thành những vết nứt không gian tối đen, với một tốc độ khủng khiếp rải rác trên bầu trời. Khoảnh khắc tiếp theo mưa máu đột nhiên mở rộng ra, vô số đạo như núi trăng cỡ như huyết lôi, trực tiếp là một cơn mưa xối xả, điên cuồng bắn về phía Tiêu Viêm bên dưới. Sức mạnh ẩn chứa trong từng tia máu đó, tất cả đều đủ để khiến những người như Cổ Nguyên hoảng sợ mất màu. Nhìn những tia máu rơi xuống, Tiêu Viêm trong mắt cũng là lướt qua một chút dân chúng. Trong số những tia máu này chứa đựng sức mạnh và sự oán giận vô cùng. Nếu bị đánh, sự oán hận vào cơ thể chắc chắn sẽ dẫn đến tâm trí bị tổn hại. Ngọn lửa rực rỡ nhanh chóng quét ra khỏi cơ thể Trống Viêm, cuối cùng bên ngoài cơ thể biến thành một vở kịch lửa xử lý thiên địa. Người khổng lồ lửa miệng khổng lồ một cái, ngay lập tức trời đất yên tĩnh. Một ngọn lửa rực rỡ đến cực điểm, mạnh mẽ từ trong miệng phun ra như mây lửa. Vô số tia máu của bạn va chạm trên trời, ngọn lửa rực rỡ va chạm điên cuồng với sấm máu. Nhìn những tia máu trên bầu trời, cung điện lửa, trái tim của mọi người đều là tiền. Một cuộc chiến kinh khủng như vậy đã không thể dùng từ ngữ để diễn tả. Bất kỳ cuộc tấn công nào cũng rơi vào trụ sở của liên minh này, tôi e rằng nó sẽ trực tiếp gây ra vô số thương vong.
Lôi Âm cũng là bị cái kia khủng bố giao chiến giật mình, hỏi hai người này bên cạnh Cổ Nguyên, ai có cơ hội thắng lớn hơn? 5 chữ một chính. Huyền Cơ cười khổ lắc đầu, nói ta cũng là đệ nhất. Lần thứ hai thấy đấu địa cường giả giao thủ, còn về việc ai có thể thắng thì thật không dễ nói lắm. Nhưng Hồ Thiên Địa dù sao cũng là tộc trưởng, mà thuần tộc trước đây cũng từng xuất hiện đấu địa cường giả, sử dụng mọi khả năng. Tôi e rằng nó mạnh hơn một chút so với Trống Viêm, đương nhiên cũng không cần quá lo lắng. Tiêu Viêm cũng là thu được truyền thừa của Đả Thú Cốc Địa, có lẽ có một cái giếng giết người nào đó. Nghe anh ta nói vậy, mọi người cũng chỉ có thể cười khổ gật đầu, tiếp tục khẩn trương nhìn cái kia khai thế đại chiến. Đối mặt với cuộc chiến này, bọn họ căn bản không cắm được nửa bàn tay. Huyết lôi chấn thiên, máu tràn ngập trời đất. Hỗn Thiên Điện nhìn cái kia, dĩ nhiên dưới sự công kích của hắn, khói lửa không rơi xuống gió, trong mắt cũng có màu sắc u ám. Cuộc chiến giằng co này không phải hắn muốn thấy. Mùi trời đất hít một hơi thật sâu, sắc mặt cũng đột nhiên trở nên vô cùng nặng nề. Trống Viêm đừng nghĩ là đã vào đấu địa có thể cạnh tranh với địa phương. Huyền cực đầy trời huyết lôi đều là tại lúc này giải rơi xuống. Dưới ánh mắt của những vở kịch Bắc Kinh, Hỗn Thiên Địa đột nhiên miệng một cái, đám mây máu vô tận tràn ngập bầu trời trung chu. Lúc này tất cả đều biến thành máu, lướt vào 7 miệng. Mây máu dày, không biết tinh huyết của bao nhiêu người, nhưng giờ phút này lại bị trời đất nuốt chửng. Đám mây máu bao phủ Trung Châu, nửa năm nay bị nuốt chửng. Ánh nắng ấm áp kia cũng lại nghiêng xuống. Nhìn mặt trời chói chang, nhiều người có chút kích động. Chỉ khi cảm nhận được kết thúc đó, khi bầu không khí đến, họ mới có thể biết những điều bình thường của quá khứ giá trị như thế nào. Tất nhiên họ cũng hiểu, bây giờ chưa phải là lúc để phấn khích. Cuộc chiến trên bầu trời thống trị số phận của lục địa đấu khí, đấu phương vừa mới vào nhiệt độ trắng, cùng với đám mây máu quái dị kia bị hồn trời chạy một miếng, cơ thể chỉ trong một khoảnh khắc biến thành một vở kịch màu máu cao tới hàng vạn trượng. Người khổng lồ máu đứng trên trời đất, che kín cả bầu trời. Dưới tác động thị giác khủng khiếp đó, mọi người đều không nghi ngờ gì. Giờ phút này một bài hát của Hồn Thiên Địa có thể bán kính hàng chục ngàn dặm. Vực thẳm, dòng máu khổng lồ của bùn đất nhìn chằm chằm vào đường Trống Viêm để chống viêm. Độ sâu mỡ máu của tôi cũng có thể làm được. Nhìn trời đất bùn cao tới vạn trượng kia, sắc mặt của đám người Ngũ Nhan đều là hợp hạch. Cùng chủng tộc cổ đại, họ tự nhiên biết đấu địa cường giả có thể là thiên địa nhập thể, và cơ thể khổng lồ này không phải do năng lượng, mà là cơ thể vật lý thực sự. Còn năng lực này được người ta gọi là thần chiến địa, bởi vì cũng chỉ có thể đạt đến cấp độ đấu địa để có thể sử dụng nó. Cho nên khi bọn người Cổ Nguyên nhìn thấy cảnh này, sắc mặt cũng thay đổi lớn. Nhưng ngọn lửa trên bầu trời nhưng vẫn không sợ hãi nhìn cái kia đại ngộ. Biến đổi âm tay bí ẩn, dung nham vô hạn dưới lòng đất trực tiếp bị sinh sinh tách ra, cuối cùng biến thành màu đỏ vô tận, đổ vào cơ thể Trống Viêm, mà thân thể của nó cũng đang nhanh chóng mở rộng. Nhìn thấy sự giảm viêm của ngọn lửa rực rỡ bay khắp cơ thể, Hỗn Thiên Địa trong mắt cũng là lướt qua con trai của cánh vàng. Huyền Cơ cười lạnh nói, ta thật ra muốn nhìn xem máu của tôi sâu hay là màu sắc của bạn sâu sắc, cái nào mạnh cái nào yếu. Huyền Cơ chân lớn một bước, bình bình một đấm là bắn ra khói thuốc súng. Ngay lập tức bầu trời sụp đổ, huyết khí vô tận đối với Tiêu Viêm tràn ngập trời đất mà đi. Nhìn thấy Hồn Thiên Địa chính diện tấn công, Tiêu Viêm cũng là một thân gió lạnh, cùng một cú đấm, con rồng lửa rực rỡ bao quanh cơ thể cũng là theo toàn đỉnh đánh mạnh ra. Huyết khí và hỏa long hôm nay va chạm, những cơn gió khủng khiếp trực tiếp là đem bên dưới rất nhiều ngọn núi thành bột. Mưa khói, Hồn Thiên Địa cao đến vạn trượng thân thể cũng là bước chân hư không lùi lại vài bước. Mỗi bước rơi, tất cả đều có hàng ngàn feet không gian bùng nổ thành một mảnh hư vô tối tăm. Nhưng hai người vừa rút lui lại lao ra ngoài. Cuộc chiến này không phải cực kỳ rực rỡ, nhưng đó là lực lượng cực mạnh của bọn cướp. Cuộc đụng độ của hai giác ngộ lớn đối với Trung Châu rõ ràng là đã gây ra thiệt hại lớn. Sự rung động liên tục trên mặt đất, rạn nứt khổng lồ gần như muốn chia Trung Châu thành hai. Tất cả các sinh vật, tất cả đều sợ hãi trong trận chiến này. Ánh sáng là một dư chấn nhỏ, đủ để giết một tên đấu thắng cường giả. Gohra và những người khác đều là sắc mặt tái nhợt nhìn xa bầu trời. Không gian ở đó liên tục sụp đổ, nó liên tục được sửa chữa, chu kỳ như vậy không ngừng. Người xem thật đáng sợ. May là họ đang giảm viêm, trong ảnh lửa đã đặt trước đó. Điều này không bị ảnh hưởng bởi gió vào khủng khiếp đó. Trên bầu trời xa xôi, một vụ va chạm kinh hoàng khác với tác động thị giác lớn. Và trong vụ va chạm đó, đột nhiên có một cái giống như bị đè nén hồi lâu. Âm thanh của cần cẩu báo nham huyền ngay sau đó. Một cơn bão lửa khủng khiếp quét qua, một bóng người hung hăng rơi xuống đất, biến những ngọn núi xa xôi thành vực thẳm. Nhìn bóng người khổng lồ rơi xuống đất, 5 đô la và những người khác ngay lập tức, bởi vì người rơi xuống đất là Hồn Thiên Địa. Nhìn này, trong cuộc chạm trán giữa hai người, hóa ra là Trống Viêm chiếm ưu thế một chút.
Khuôn mặt Bembukun lộ vẻ phấn khích. Đạo dựa vào đan dược tiến vào đấu địa, quả nhiên không phải là tốt. Tiêu Viêm tiếp nhận truyền thừa cổ địa, và trong ngôi mộ tập trung tu luyện gần 3 năm, mà hồn thiên địa lại không quá nửa năm cảnh sắc. Nghe lời hắn, mọi người cũng cười vui vẻ. Trái tim đó, sự kìm nén cũng bị cuốn trôi vào lúc này. So với những người khác, khía cạnh người Bùn lại bình tĩnh mất màu.